Hello, xin chào anh em, Migame đã quay trở lại rồi đây. Nói chung là với kết thúc dang dở của phần 1, Migame tôi rất là nóng lòng được quay lại công viên giải trí bị bỏ hoang Oddworld để xem con Red nó đang âm mưu hãm hại tôi như thế nào. Nhưng mà sau nhiều tháng chờ đợi, chúng ta tới nay vẫn chưa có thêm bất kỳ thông tin gì về chapter 2 của Rainbow Friends. Đến độ Migame tôi bắt đầu nghĩ tới việc người ta chắc sẽ không thèm ra mắt phần 2 luôn. Nếu mà mấy thanh niên làm game có bí ý tưởng quá thì để Migame tôi giúp một tay đây này. Tôi đang có một loạt ý tưởng cũng như là giả thiết liên quan đến những thứ mà tôi muốn chúng xuất hiện trong chapter 2. Đó cũng là chủ đề của video ngày hôm nay. Migame tôi trổ đài dự đoán những thứ mà tôi được cho là sẽ xuất hiện trong Rainbow Friends chapter 2. Như là rất có thể chúng ta sẽ được gặp một con Rainbow Friend thân thiện, hoàn toàn vô hại giống như kiểu Kissy Missy trong Poppy Playtime chapter 2 vậy. Nghe hấp dẫn quá phải không nào? Anh em phải xem đến cuối video Migame tôi có rất nhiều bất ngờ dành cho anh em mà chắc chắn anh em chưa từng nghĩ tới luôn. Và một việc khác cũng quan trọng không kém, đó chính là anh em hãy ấn cái nút subscribe màu đỏ đỏ cho tôi nhé. Thế thôi, xong rồi, quá dễ đúng không nào? Dễ thế thì ấn nhanh lên để tôi còn vào video nào. Để tôi mở đầu video với thứ mà chắc chắn là anh em nào cũng nghĩ tới, đó chính là sự xuất hiện của những con Rainbow Friends hoàn toàn mới trong chapter 2. Migame tôi cũng đã nhắc tới trong video trước rằng kiểu gì trong chapter 2 Pink sẽ xuất hiện. Bởi trong nhiệm vụ tìm thức ăn cho Green, anh em sẽ tìm thấy thức ăn được đựng trong 3 ống, sơn 3 màu khác nhau là xanh lá, cam và hồng. Rõ ràng là có gì đó không đúng. Đó là 5 con số nằm dưới đất chỗ cây cầu trong khu rừng. Các màu lần lượt là xanh dương, cam, xanh lá, tím và hồng. Sinh vật đại diện cho 4 màu đầu tiên đều đã xuất hiện trong game, chỉ có duy nhất Purple là không thấy đâu. Với việc có tới 2 chi tiết chứng tỏ sự có mặt của Purple trong Rainbow Friends, thì Migame tôi tin chắc rằng trong chapter 2, chúng ta sẽ được chạm trán Pink, bất chấp việc màu hồng không hề nằm trong 7 sắc cầu vồng. Ngoài ra, một sinh vật nữa cũng có khả năng xuất hiện là Yellow, bằng chứng nằm ở màu đèn LED của chiếc đu quay. Ngoài những màu đã xuất hiện như Blue, Green, Purple và Red, thì nó cũng có màu vàng Yellow nữa. Hay là đèn cầu chì ở chỗ cỗ máy của Red này cũng có màu vàng xuất hiện. Nếu hai bức tranh phản vẽ này trở thành sự thật, thì chúng ta sẽ được thấy Yellow có hình dạng được dựa theo loài nhện. Gameplay của Rainbow Friends chủ yếu xoay quanh việc tìm đồ vật. Đêm nào cũng thế, từ những khối vuông đồ chơi trong đêm đầu tiên, đến túi thức ăn trong đêm thứ 2, cho đến cầu chì trong đêm thứ 3 và cuối cùng là pin trong đêm thứ 4. Chỉ có duy nhất đêm thứ 5 là nó khác biệt một chút, thêm được một vài vượt chướng ngại vật rồi rượt đuổi các kiểu. Vì cái mô típ tìm đồ chơi đi chơi lại thì nó chán lắm. Thế nên nếu Rainbow Friends ra chapter 2, Migame tôi tin là chúng ta sẽ được chơi nhiều đêm hơn và mỗi đêm sẽ ngắn lại một chút. Như vậy chúng ta sẽ không phải tìm nhiều đồ như trước nữa, bù lại mỗi đêm sẽ có độ khó cao hơn. Lũ Rainbow Friends sẽ xuất hiện đông đúc ngay từ đầu, mỗi màn có ít nhất là 3 con truy đuổi anh em. Và chapter 2 sẽ tập trung vào những con Rainbow Friend mới hơn, chắc sẽ chỉ có Blue là quay trở lại thôi, dù sao nó cũng là linh vật của tựa game này. Và chúng ta sẽ bị 2 con Rainbow Friend mới là Pink và Yellow truy đuổi. Sau 5 đêm với nhiều fan thoát tìm, nhân vật chính của chúng ta cũng đã hoàn thành mọi nhiệm vụ của gã bí ẩn giao cho, đồng thời trốn thoát khỏi sự truy đuổi của những sinh vật trên và thoát khỏi nơi này. Thế nhưng game vẫn chưa hết, bởi gã đàn ông bí ẩn đã sai khiến chúng ta từ đầu game đến giờ đã lộ diện, đó chính là Red. Ở thời điểm hiện tại thì chúng ta vẫn chưa biết rõ được thân phận thực sự của Red. Với trí thông minh của nhà khoa học thiên tài thì cũng rất có thể Red không phải là một thành viên của băng Rainbow Friends, vì cả 4 con quái vật Rainbow Friends của hắn đều thất bại trong việc bắt được chúng ta, nên trong chapter 2 chắc chắn Red sẽ quyết liệt hơn trong việc săn lùng chúng ta. Từ việc tạo ra nhiều loại quái vật mới hơn, bắt chúng ta sinh tồn qua nhiều đêm hơn và bắt chúng ta vượt những thử thách còn khó hơn trước. Bởi Red bảo rằng hắn đã đánh giá thấp chúng ta và mọi chuyện chuẩn bị sẽ còn điên rồ hơn nữa, hứa hẹn Rainbow Friends chapter 2 sẽ còn gay cấn hơn gấp bội phần. Và làm thế nào để gay cấn hơn đây? Đơn giản thôi, đó là chúng ta sẽ được đi đến công viên Oddworld thứ thiệt. Ngay từ đầu game, đáng lẽ chúng ta đã được đưa đến công viên Oddworld nếu không bị sập bẫy của Red. Chính hắn là kẻ đã xoay tấm bảng chỉ đường, khiến chuyến xe chở anh em tới công viên giải trí Oddworld đâm vào vách núi và lật nhào, khiến cho tất cả hành khách trên nằm la liệt ra mặt đất. Với việc chúng ta đã thoát khỏi hang ổ của Red trong ending của chapter 1, thì nơi duy nhất mà chúng ta có thể đi tiếp chính là công viên Oddworld thứ thiệt, nơi có chiếc đu quay 7 sắc cầu vồng mà anh em đã thấy ở đầu game. Nếu như anh em để ý thì trong quá trình chơi chapter 1 có rất nhiều chi tiết cho thấy nơi này cũng chỉ là một nhà máy, một công xưởng. Nói chung là lũ Rainbow được tạo ra. Chúng ta còn được đặt chân đến khuôn viên của công viên Oddworld luôn. Ngay trên những chiếc hộp mà chúng ta hay chui vào mỗi khi trốn Blue cũng có chữ Odd được in lên thùng. Đây có vẻ là hộp dùng để vận chuyển hàng hóa từ nơi này sang công viên Oddworld. Có vẻ như sau thảm họa bí ẩn năm 1991, người ta đã quên đi sự tồn tại của nhà máy này. Cái gì đang chờ đợi chúng ta ở công viên Oddworld, Migame tôi cũng không biết chắc, nhưng nó có thể là những con Rainbow Friends mới. Nhưng với việc khu công viên vẫn còn đang hoạt động bình thường, phải hoạt động bình thường thì trường mới tổ chức dã ngoại cho học sinh chứ, thì có vẻ chúng ta sẽ được chứng kiến một thảm họa ập đến công viên Oddworld trong chapter 2. Biết đâu chừng, việc Red tạo ra những con Rainbow Friends là để tập hợp lực lượng, mở một cuộc tấn công vào Oddworld để trả thù thì sao? Anh em có giả thuyết nào hay ho hơn thì hãy comment bên dưới nhé. Purple là con quái vật đặc biệt nhất trong chapter 1 bởi không một ai biết rõ ngoại hình thực sự của con quái vật màu tím này, nhưng anh em có thể nhìn thấy mắt và tay của nó trong quá trình chơi. Thêm vào đó, nếu bị Purple bắt được, anh em sẽ thấy nó cũng có một bộ răng vô cùng sắc nhọn.
Thế nên, một trong những điều mà mid-game tôi mong chờ nhất trong Chapter 2 chính là Purple sẽ chui ra khỏi cống ngầm và tích cực đi săn mồi. Có thể là Purple sẽ được mấy con Rainbow Friends mới là Pink và Yellow hỗ trợ, giúp nó thoát khỏi đường ống nước chật hẹp đã giam giữ nó bấy lâu nay. Và nhiều khả năng, nguồn gốc của Purple cũng sẽ được bật mí. Kiểu như sinh vật này do có ngoại hình quá đáng sợ, không phù hợp để làm bạn với trẻ em, nên người ta đã mang nó đi tiêu hủy. Thế những người nhận nhiệm vụ này hôm đó bị lười, nên đã ném luôn Purple xuống cống ngầm cho nhanh. Tuy nhiên, Purple vẫn không chết sau nhiều năm và phát triển thành một con quái vật khổng lồ, chuyên rình rập những ai dám bén mảng đến gần đường cống ngầm. Tiếp theo, mid-game tôi nghĩ rằng trong Chapter 2, chúng ta sẽ được gặp thêm một NPC nào đó là con người chứ không phải quái vật. Bởi trong Chapter 1, chúng ta là con người duy nhất xuất hiện trong game, những con người khác thì chúng ta chỉ được thấy qua hình ảnh. Đó là người bạn đầu tiên của Blue, giám đốc Oswald, người sáng lập ra công viên giải trí Oddworld và Trenton, nhân vật bí ẩn mà tôi vẫn không biết có vai trò gì trong game. Vì trong Chapter 2, chúng ta rất có thể sẽ được đi đến công viên Oddworld, nên nếu có những NPC là con người, họ có thể là những vị khách tham quan bị mắc kẹt, nhân viên của công viên, hay thậm chí là đích thân giám đốc Oswald luôn. Họ có thể đóng vai trò giúp đỡ chúng ta trong cuộc phiêu lưu, giải thích như bí ẩn vẫn còn đang bỏ ngỏ về lịch sử của những con Rainbow Friends và công viên Oddworld, hay thậm chí là kẻ phản diện sau cùng, đứng sau giật dây tất cả. Tiếp đến, chúng ta đến với một giả thuyết mất não khác, đó là mid-game tôi tin rằng những con Rainbow Friends mà chúng ta gặp trong Chapter 2 không phải là những Rainbow Friends thực thụ. Rõ ràng tên là Rainbow Friends mà mid-game tôi bảo không phải là sao? Anh em bình tĩnh nghe tôi giải thích cái nào. Theo tôi, cả Blue, Green, Purple và Orange đều là những thí nghiệm thất bại và chúng là những con Rainbow Friends phiên bản lỗi và bị ruồng bỏ để mặc tại khu nhà máy này. Rất có thể do chúng là những phiên bản đầu tiên được chế tạo của Rainbow Friends nhưng lại có tính khí khất thường, hung hãn nên người ta đã tìm cách loại bỏ chúng. Anh em để ý xem, mỗi con Rainbow Friends trong Chapter 1 đều có những khuyết điểm khiến chúng trở thành một phiên bản lỗi, không phù hợp để tiếp xúc với trẻ con hay khách tham quan công viên. Ví dụ như là Blue bị chộp một bên mắt và miệng thì lúc nào cũng chảy nước dãi, Green thì bị mù, Orange thì điên loạn lúc nào cũng đói cồn cào, còn Purple thì lại thích chui cống rình rập người khác. Đấy là chúng ta còn chưa kể đến Red, kẻ mà mid-game tôi đang phân vân không biết hắn ta có phải là một con Rainbow Friends hay không. Bởi so với Blue, Green, Purple và Orange, Red có trí tuệ vượt bậc hơn hẳn. Hắn ta có thể nói chuyện, biết ủ mưu tính kế các kiểu. Nói riêng về Red thì tại sao hắn ta lại phải bắt cóc chúng ta? Nguyên nhân để hắn phải làm những việc này là gì? Theo tôi, dù thông minh nhưng Red lại cực kỳ tự cao ngạo mạn. Có lẽ ban đầu hắn được giám đốc Oswald giao cho nhiệm vụ tạo ra những con Rainbow Friends để phục vụ cho công viên Oddworld. Thế nhưng những gì hắn tạo ra là một lũ quái vật không thể kiểm soát. Thế nên, hắn đã bị giám đốc Oswald đuổi cổ, trục xuất hắn và lũ quái vật Rainbow Friends mà hắn tạo ra đến nhà máy bị bỏ hoang này. Thế nhưng, hắn vẫn không chịu dừng lại. Gã bác học điên Red vẫn muốn tiếp tục những thí nghiệm của hắn. Hắn tạo ra thêm những con Rainbow Friends khác còn nguy hiểm hơn trước. Thế nên hắn đã lập ra kế hoạch lừa vô số nạn nhân đến đây, mục đích biến họ thành những con Rainbow Friends mới, còn không thì để họ bị lũ Rainbow Friends ăn thịt. Điều này làm dẫn đến một giả thuyết khác còn mất não hơn. Đó là theo mid-game tôi, Red thực chất là một con người đang cố gắng giả dạng thành một con Rainbow Friends. Vì lũ Rainbow Friends do Red tạo ra là những sinh vật khát máu, mất kiểm soát nên Red mới phải giả dạng thành một sinh vật mắt to với làn da đỏ như thế này. Bởi anh em có thể thấy rằng lũ Rainbow Friends chung sống khá hòa thuận cùng với nhau, cùng nhau săn mồi chứ không có tranh giành hay tấn công lẫn nhau. Red biết rõ điều này nên hắn đã giả dạng là đầy quái vật lầm tưởng hắn là đồng loại mà không tấn công hắn. Theo tôi thì kẻ bên dưới lớp mặt nạ của Red có thể là 3 nhân vật sau đây. Đó là Trenton, nhân vật bí ẩn mà chúng ta chưa rõ thân phận. Hai là đứa trẻ trong bức ảnh người bạn đầu tiên của Blue, hay mất não nhất chính là giám đốc Oswald luôn. Giả thuyết đầu tiên, Trenton có thể là người đồng sáng lập nên công viên Oddworld cùng với giám đốc Oswald. Trenton có nhiệm vụ là tạo ra những con Rainbow Friends, còn Oswald là vận hành công viên. Tuy nhiên do lũ Rainbow Friends do Trenton tạo ra nổi điên, gây ra một vụ tai nạn gì đó nên hắn đã bị Oswald đuổi cổ và đem lòng hận thù. Giả thuyết thứ hai, Red chính là người bạn đầu tiên của Blue. Ở giả thuyết này thì người ta tạo ra lũ Rainbow Friends để trở thành ngôi sao của công viên Oddworld và người bạn đầu tiên của Blue vô cùng yêu quý sinh vật này. Thế nhưng có một sự cố liên quan đến chúng đã xảy ra và dẫn đến thương vong, có thể là khách tham quan hay nhân viên của công viên. Nó đã khiến người ta phải tống Blue đến khu nhà máy và mặc kệ sống chết. Biết được việc này, người bạn đầu tiên của Blue đã vô tình căm phẫn công viên Oddworld nên cậu ta đã trở thành Red. Cậu ta dụ người vào nhà máy, biến họ thành những con Rainbow Friends khác, từ đó sinh ra Green, Purple và Orange. Và Red bắt đầu lên kế hoạch trả thù giám đốc Oswald và công viên của hắn ta. Giả thuyết thứ ba, Red là giám đốc của Oswald, thì chính Oswald là người đã tạo ra lũ Rainbow Friends. Nhưng do tham lam, muốn kiếm tiền nhanh nên ông đã tạo ra những con Rainbow Friends không hoàn thiện và chúng đã gây ra thảm kịch tại công viên. Giám đốc Oswald bị buộc phải từ chức, còn lũ Rainbow Friends bị tống khứ đi nơi khác. Nhưng hắn không cam tâm mà đã tìm cách đưa lũ quái vật về nhà máy, còn hắn thì trở thành Red. Tương tự như hai giả thuyết trên, thì Red cũng ôm hận và muốn trả thù công viên Oswald vì đã lấy đi tất cả của hắn. Về nội dung của Chapter 2, thì chúng ta sau khi trốn thoát khỏi nhà máy chắc chắn sẽ tìm cách tránh khỏi nơi này càng xa càng tốt và nó sẽ dẫn chúng ta đến với công viên Oddworld. Lúc này, Red đã sẵn sàng để tiến hành kế hoạch trả thù. Đội quân Rainbow Friends của hắn sẽ kéo đến và tấn công Oddworld và chúng ta lại một lần nữa bị mắc kẹt với lũ quái vật.
Lần này lũ quái vật sẽ còn đông đúc và nguy hiểm hơn với sự xuất hiện của những con Rainbow Friends mới như là Pink và Yellow. Và trong quá trình chơi, chúng ta sẽ biết được những sự thật đen tối mà giám đốc Oswald đã che giấu, cũng như là thân phận thực sự của Trenton. Nói chung là vừa có sinh tồn, vừa có giải đố, vừa có bí ẩn, vừa giải đáp hết câu chuyện. Rainbow Friends Chapter 2 tầm này phải 100 tỷ lượt chơi mới xứng đáng. Nghe hấp dẫn quá đúng không nào? Cái này hoàn toàn là Mi-game tôi bịa ra nhá. Sau này mà ra giống hệt thì Rainbow Friends cứ để credit biên kịch là Mi-game tôi nhá, tôi sẽ không lấy phí bản quyền gì đâu. Thế nhưng tất cả những gì mà Mi-game tôi nói ở trên đều sẽ vô nghĩa nếu người ta không ra mắt Rainbow Friends Chapter 2. Vậy thì đến bao giờ chúng ta mới được chơi phần 2 đây? Spider, tựa game trước đây của tác giả, cũng từng rất nổi tiếng trên Roblox. Trong game thì một người chơi sẽ bị một con nhện cắn trở thành một quái vật biến dị nửa người nửa nhện, với nhiệm vụ là đi săn lùng những người chơi còn lại. Tựa game thành công đến mức rất nhiều game thủ đòi tác giả ra mắt Spider 2. Thế nhưng con game này không bao giờ có phần 2 cả, thế nên người ta sợ Rainbow Friends cũng sẽ đi vào vết xe đổ này. Anh em đừng lo, Mi-game tôi có thể đảm bảo với anh em rằng Rainbow Friends chắc chắn sẽ có phần 2. Bởi hãng Fragment Games hoạt động rất là năng nổ trên mạng xã hội và họ đã từng nói rằng họ rất mong chờ tới lúc cho mọi người thấy câu chuyện tiếp theo của Rainbow Friends. Nó chứng tỏ Chapter 2 đang được tích cực phát triển và theo tôi sẽ ra mắt sớm nhất là tháng 12 năm nay, tức 6 tháng kể từ khi Chapter 1 ra mắt, còn trễ nhất sẽ là tháng 6 năm sau. Đây là khoảng thời gian phù hợp để hoàn thiện sửa lỗi cho Chapter 1 cũng như là thiết kế Chapter 2 theo đúng tiêu chí điên rồ hơn như Red đã nói. Sở dĩ Mi-game tôi đưa ra con số này là bởi vì Poppy Playtime cũng tốn gần ấy thời gian để tung ra Chapter 2. Nói chung là tôi đoán đại chứ tôi đâu có trốn dưới gầm giường của Fragment Games, đâu mà tôi biết họ sẽ ra mắt game khi nào. Nói chung tầm này mà anh em còn tin lời thần gió Mi-game là dở rồi. Và thông tin cuối cùng về Rainbow Friends Chapter 2 mà Mi-game muốn mang tới cho anh em đó là những gì mà tôi đã bịa ra nãy giờ, có hợp lý hay mất não bao nhiêu thì cũng sẽ không hay bằng những giả thuyết do chính anh em Mi-fan nghĩ ra được. Nên là anh em có ý tưởng nào hay ho, thì hãy comment bên dưới để Mi-game cũng như là mọi người được mở mang tầm mắt nhé. Mà đã bình luận rồi thì cũng ấn luôn cái nút đăng ký cho tôi đi nào. Ai nhấn nút đăng ký trước sẽ được Fragment Games cho chơi trước Rainbow Friends Chapter 2. Anh em hãy tin tôi nằm dưới gầm giường nha Fragment Games mà. Ok, trên đây là dự đoán của Mi-game tôi về những thứ mà tôi cho là sẽ xuất hiện trong Rainbow Friends Chapter 2. Nếu thích video thì đừng quên subscribe cho tôi nữa nhé. Mi-game sẽ lên video mới vào 18 giờ thứ 2 từ 6 mỗi tuần. Anh em nhớ đón xem và subscribe cho tôi nhé. Còn bây giờ trước hết video, tiết mục bình luận để được lên TV đã quay trở lại rồi đây. Bạn Friday Night Sans hỏi, ông tính tới khi nào mới có nút kim cương vậy? 2 năm được nút vàng 1 triệu sub thì 20 năm nữa mới được nút kim cương 10 triệu sub nha. Bạn Ngọc Hạnh Phạm hỏi, em nói thật này, anh có người yêu chưa vậy? Mi-game tôi có tới 1,5 triệu người yêu cơ, đó chính là 1,5 triệu anh em Mi-fan đấy. Bạn Thirst Boy hỏi, anh Mi-game hồi đi học có đánh nhau bao giờ chưa ạ? Tôi lươn lẹo từ bé nên toàn nhờ người khác đánh hộ tôi nha bạn. Hôm nay tới đây thôi nhé, đừng quên khung giờ 18 giờ thứ 2 từ 6 mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình. Cái gì quan trọng phải nói 2 lần. Bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại mấy anh em ở những video tiếp theo.